Rồi chào các bạn, hôm nay mình sẽ chia sẻ các bạn cách làm cái lồng đèn bằng cái lon sữa nha. Thì đây là cái lon sữa cũ nha. Rồi mình chuẩn bị đó là 4 cái nắp chai để làm 4 cái bánh xe và 2 cái cây xiên thịt nha, để làm cái trục bánh xe nha các bạn. Rồi đầu tiên mình sẽ làm một cái mặt tên. Mình sẽ dùng dao gọt giấy các bạn. Các bạn canh kê mình làm cái một cái khung ở trên đây là mình để đèn cầy vô nha các bạn. Rồi mình sẽ cắt một cái phạm vi đây nha các bạn, mặt này mặt tên. Rồi mình đã cắt được cái mặt tên này nha các bạn. Thì cái mặt tên này mình cắt ra là mình gắn đèn cầy ở đây nha các bạn. Bây giờ mình sẽ làm hai cái trục bốn cái lỗ làm cái trục bánh xe nha các bạn. Thì mình sẽ canh cho đều nha các bạn, để bánh xe mình nó chinh là nó khó quay lắm nha các bạn. Thì các bạn dùng thước đó, hoặc là bằng cây bạn vẽ một cái đường ngang mình canh đây nè, sao cho bánh xe này nó phần nằm phần nửa nha, nửa trên tiếp xúc với cái chai nè, cái phần nửa ở dưới nè, mình cho bánh xe nó quay á nha các bạn. Rồi mình đã khoét được 4 cái lỗ nha các bạn. Ở dưới là đây là mình làm cái trục bánh xe. Các bạn khoét cái lỗ mà xéo xéo nha, xéo xéo nè, mình đưa cái trục cây mà xiên que qua nè, nó xiên qua được nha các bạn. Chứ mình khoét theo đường thẳng là không được nha. Nên mình sẽ lấy thử cho các bạn xem ha. Đây các bạn. Đó. Đó. Giờ mình sẽ khoét cái này mình dán cái nắp nó quay ra ngoài nha các bạn. Cái nắp bê tông nè, nó quay ra ngoài. Còn nắp ngoài thì để dán vô đây. Rồi mình đã làm xong cái phần bánh xe nha các bạn. Rất là mượt luôn nha các bạn. Rồi bây giờ mình sẽ làm bóng đèn. Mình cho nó phát sáng ra. Để bóng đèn làm sao nữa nha các bạn. Rồi vậy mình đã hoàn thành chiếc xe lồng đèn nha các bạn. Đây, mình đã làm một cái đế đèn cầy trong đây nữa nha các bạn. Đây mình phát những cái lỗ này mình để cho ánh sáng nó phát ra nha, nó đẹp nha. Các bạn có thể các bạn làm vài lỗ đây nữa. Đây đến đây mình làm cái dây. Cảm ơn các bạn đã theo dõi video. Nhớ like và đăng ký kênh ủng hộ mình nha các bạn. Hẹn gặp các bạn ở những video tiếp theo. Chào tạm biệt các bạn.